Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh bao lá dứa nha. Với lớp bột thì mềm xốp nè, tạo hình đẹp mắt, đơn giản, không cần khuôn nha. Bánh thì rất là xốp và thơm luôn, với nhân thịt thì đậm đà. Bánh này các bạn làm một lần như này mình ăn được nguyên tháng luôn á. Thì mời các bạn xem video để biết cách làm cũng như là đăng ký kênh để nhận những video mới nhất nha. Đầu tiên thì mình chuẩn bị nắm lá dứa ha. Xong rồi các bạn cắt nhỏ. Mình sẽ đem xay nhuyễn rồi mình lượt lấy nước cho vào tủ lạnh để cho nó lắng được cái màu đẹp nhất. Tiếp theo thì mình chuẩn bị bột. Mình có đây là bột mì Hoa Ngọc Lan và bột bắp. Nếu không tìm được bột mì này các bạn dùng bột mì đa dụng luôn. Và đây là phần nước lá dứa mình để được vài tiếng trong tủ lạnh á. Chút xíu muối nha, 1 muỗng dung cà phê bột nở, 2 muỗng cà phê men nở, dầu ăn, khoảng 80g đường. Rồi pha bột thì gói này là 500g. Mình sẽ dùng hết nửa ký này, cho vô hết luôn. Các bạn sẽ dùng 1 muỗng canh bột bắp để giúp cho vỏ bánh mềm hơn, 1 muỗng cà phê dung bột nở. Không có cũng được ha, bột nở thì bánh nó sẽ xốp hơn á. Và men nở thì mình lường 2 muỗng cà phê gạt ngang thôi là tương đương 6g. Các bạn đừng có cho nhiều quá ha. Trộn đều lên. Men này không cần kích hoạt cho nên mình cho vô trực tiếp. Rồi phần lá dứa này thì mình sẽ bỏ cái phần nước trong ở trên. Mình lấy cái phần nước ở bên dưới cho nó đậm màu và mình cho vào đây là nước sôi để cho nước lá dứa nó ấm lại. Nó sẽ hơi ấm nhẹ nhẹ và các bạn cho đường vô để khuấy cho tan đường. Khuấy đường vậy thì mình cho vô bột nó nhanh tan. Rồi xong bây giờ các bạn sẽ cho vào trong bột này là 300ml nước lá dứa. Là cái lượng đường mình chưa tính nha, tính riêng ha. Thì lượng nước lá dứa có thể từ 300 cho đến 320ml. Trộn đều lên, trộn đến khi nào mà không có thấy bột khô nữa là vừa. Nếu như các bạn thấy nó hơi bị khô chút xíu có thể thêm chút nước lá dứa nữa. Tại vì tùy theo cái loại bột mà các bạn dùng á. Và mình cho vào đây là 2 muỗng canh dầu ăn ha. Dầu ăn sẽ giúp cho bột của mình nó bóng mượt hơn. Khi mà mình nhồi á, nó mềm và nó bóng nữa đó. Mình sẽ nhồi sơ cho bột này nó mịn đều. Thì nếu như muốn bột nó mịn hơn thì các bạn để mình nhồi xong rồi mình để một chút. Bây giờ bắt đầu nó mịn rồi nè. Rồi bây giờ các bạn sẽ đậy lại ha. Và mình để bột này trong vòng 5 đến 10 phút để cho cái vỏ bột nó mịn hơn. Bây giờ mình chuẩn bị nhân. Mình có đây là 300g thịt nạc xay và củ sắn nha, củ hành tây, 2 chiếc lạp xưởng, hành lá, nấm mèo. Các bạn sẽ ngâm nước cho nó nở trước. Mình dùng đây là 2 tay, trứng cút luộc chín. Phần vỏ các bạn sẽ gọt sạch. Quay trở lại thao bột, mình để yên được 10 phút. Bây giờ các bạn sẽ nhồi sơ lại. Lúc này á, bột nó sẽ nở hơn nên các bạn nhồi sơ. Cái lớp da ở bên ngoài á, nó mịn hơn. Đây mình thấy nó mịn nè. Rồi bây giờ mình sẽ ủ bột nha. Tùy theo thời tiết thì mình ủ từ 1 tiếng cho đến 1,5 tiếng đồng hồ. Bây giờ đi làm nhân nha. Cắt cái phần củ sắn này, cắt lát mỏng mỏng để mình làm cho nó nhuyễn á. Hoặc là các bạn bào sợi cũng được luôn, tùy theo sở thích. Mình sẽ băm nhỏ nhỏ lại cho nó hạt lựu. Càng nhuyễn thì nhân của mình nó càng kết dính ngon hơn. Xong rồi mình để qua một bên. Sắc hành lá cho nhuyễn chút nữa nêm vô nhân cho nó thơm. Củ hành tây các bạn sẽ cắt xéo vậy nè. Xong rồi mình cắt ngược lại. Làm vậy thì nó nhuyễn hạt lựu nè và nó nhanh nữa. Nấm mèo mình cũng cắt nhuyễn luôn và băm nhỏ lại chung với củ sắn á, cho nó đều nhau. Cho vào đây 1 muỗng canh dầu ăn. Mình sẽ chiên phần lạp xưởng cho chín trước ha.
Các bạn đảo đều và chiên cho nó chín. Rồi mình xào nhân luôn, cho củ hành vào xào trước, cho củ hành săn thơm. Các bạn sẽ cho hết phần thịt vô. Nhưng mà mình xào với củ hành tây vậy nè thì nhân nó thơm lắm. Xào cho thịt nó săn lên. Các bạn xào đều vậy nè, cho thịt nó gời ra rồi mình hãy cho củ sắn vô. Và mình cũng xào với lửa dừa thôi để cho củ sắn nó chín. Mình sẽ nêm đường nè, hạt nêm, dầu hào, dầu mè thơm. Phần gia vị thì các bạn điều chỉnh, phần nhân nó sẽ hơi ngọt ngọt mặn mặn nhẹ nhẹ thôi thì bánh nó mới ngon. Và cuối cùng thì cho nấm mèo vô, xào cho nấm nó chín. Khi nấm nó chín thì các bạn hãy cho hành lá vô, tiêu cho nó thơm ha. Xào đều nữa là tắt bếp. Rồi chờ cho nhân nguội. Quay trở lại thao bột thì trời cũng nắng nên mình ủ 1 tiếng đồng hồ. Khi mà thấy bột nó nở gấp đôi là được. Các bạn sẽ lấy khối bột ra. Mình thấy nó nở tốt. Những cái sợi protein trong bột nó co giãn. Như vậy là bột á, nó mới nở thì bánh nó mới xốp. Mình sẽ lấy bột ra và các bạn nhồi gập lại để cho phần da bên ngoài nó láng mịn. Bước này để giúp cho bột của mình nó nở, không có bị nhăn da nè. Rồi bây giờ mình phủ chút xíu bột áo. Rồi các bạn sẽ chia bột luôn. Với cái khối bột này thì mình sẽ chia ra làm 12 cái bánh. Chia đều thì cái bánh của mình nó đều đẹp hơn. Mình phủ chút xíu bột áo rồi các bạn sẽ gập bột lại. Mỗi một cục bột vậy đó mình sẽ gập từ ngoài vào trong, vo cho nó hơi tròn, xong mình để qua một bên. Làm xong hết thì phủ lại để bột nó không có bị khô. Quay qua đây mình sẽ do nhân. Mỗi một viên nhân nó sẽ nhỏ hơn viên bột chút xíu thôi ha. Nó tương đương cũng được luôn thì nó bánh nó ngon hơn. Cho trứng cút vào giữa rồi các bạn bóp cho nó chặt lại. Rồi xong rồi nè. Làm tương tự cho đến hết nhân thì mình chia ra 12 viên cho nó đều. Để qua một bên. Rồi cái phần bột nào mà hồi nãy các bạn vo trước á, xong mình lấy cái cục bột đó trước nha. Rồi mình sẽ đè cho nó dẹp dẹp xuống. Mình làm vậy á, thì bột của mình nó không có bị co lại nè. Mình cán đến đâu nó sẽ mỏng đến đó. Phủ chút xíu bột áo và các bạn cán tương tự cho đến 12 viên bột này luôn. Làm xong hết mình hãy do nhân. Mình làm như vậy bánh rất là láng mượt và hoàn toàn không có bị co bột. Cán cái mép bột cho nó mỏng ra để khi mình gói á, cái bột nó đều. Xong rồi nè. Bây giờ cái bề láng các bạn cho nó ra ngoài. Mình sẽ lấy cái viên nhân mình cho vào giữa, túm bột lại. Các cái mép này các bạn sẽ làm cho cái nếp gấp nó hơi lớn một chút để ra cái nét nó đẹp hơn. Xong rồi mình chốt cái mối lại cho nó hơi tròn tròn, lót ở dưới miếng giấy nến hoặc là miếng giấy trắng. Xong rồi mình làm tiếp một cái nữa nha. Gập cho đều những cái đường ly như vậy thì nó đẹp hơn. Rồi xong rồi nè. Cho vào trong sửng hấp luôn. Thì mình sẽ chia ra làm 2 sửng. Làm xong thì các bạn đem hấp luôn nha, không cần phải ủ nữa. Cho cái nước nó sôi lên trước, mình hãy cho bánh vô, đậy nắp phủ khăn và mình hấp 12 phút với lửa lớn. Đúng 12 phút tắt bếp. Các bạn sẽ hở cái nắp nồi ra. Rất là thơm mùi lá dứa luôn. Bánh nở đều nè. Mình lấy bánh ra và các bạn hấp tương tự. Hấp xong hết rồi, tổng cộng 12 cái bánh. Bánh bao thì các bạn ăn nóng nó sẽ ngon hơn là ăn nguội nha. Bánh rất là mềm xốp luôn, có độ đàn hồi tốt nè. Cánh bánh bao nở đều. Rồi bây giờ mình sẽ bẻ cái này ra nha.
Đây các bạn nhìn thấy bên trong nè, bột rất là xốp, nhân thì nó đều nhau. Thì bánh này mình làm nhân nó hơi to hơn phần bột. Và cái phần da bánh bao mà các bạn lột vỏ được như vậy là bánh bao mới thành công nha. Và bột thì xốp mềm, ăn rất là vừa miệng luôn. Phần bột thì nó có cái độ hơi ngọt ngọt và nhân rất là đậm đà, vừa miệng, ngon lắm luôn. Với cái màu xanh lá dứa đẹp mắt nữa, hoàn toàn không có bị đắng dù các bạn cho nhiều lá dứa. Và bánh này thì các bạn gói lại, mình để trong tủ mát hoặc là tủ đông thì mình dùng được 1 tháng, còn tủ mát thì các bạn ăn trong 3 ngày nha. Và đến đây thì mình xin kết thúc video nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi ủng hộ kênh của mình. Nếu như thích video của mình thì vui lòng chia sẻ ủng hộ kênh mình nữa nha.